Chiến trước Chelsea, Tottenham tắt hy vọng top 4. Thua liên tiếp 2 trận như London với phong độ vô cùng kém cỏi, Tottenham có lẽ chẳng còn trông mong gì vào cuộc đua top 4 ngoại hạng. Tính cả thất bại 0-4 trên sân của Newcastle 2 tuần trước, có thể nói Tottenham đang thực sự sa lầy ở chiến dịch ngoại hạng Anh mùa này dù khởi đầu cực kỳ lạc quan dưới thời tân huấn luyện viên trưởng Ange Postecoglou. Ông thầy người Úc gốc Hy Lạp vốn lạnh lùng và cực kỳ điềm đạm nhưng sau thất bại mới nhất của đội nhà đã phải phát cáu trong buổi họp báo sau trận đấu vào rạng sáng mùng 3 tháng 5 với các câu hỏi đầy châm chọc của cử tọa. Dù vậy, Postecoglou vẫn thay mặt các cầu thủ nói lời xin lỗi với người hâm mộ, chúng tôi phải sửa chữa những gì đã làm sai. Tottenham hôm nay bị động với những tình huống cố định nhưng sâu xa hơn là chúng tôi thiếu niềm tin vào chính mình, không chơi thứ bóng đá mà chúng tôi muốn. Chính tôi phải chịu trách nhiệm về điều đó. Tottenham, về lý thuyết, vẫn còn nhiều cơ hội để qua mặt Aston Villa trên bảng xếp hạng khi đang ít hơn đối thủ này 7 điểm nhưng vẫn còn 2 trận chưa đá, tính trước trận này. Mặc dù vậy, đoàn quân của huấn luyện viên Ange Postecoglou bước vào trận đi London thứ nhì liên tiếp trong vòng vài ngày với tâm trạng không mấy lạc quan. Bóng lăn mới được 5 phút, trung vệ Mickey Van de Ven đã phải lăn xả cứu thua cho Tottenham ngay trên vạch cua cầu môn sau cú dứt điểm của Nicolas Jackson ghi bàn. Donny Madiu tiếp tục cảnh cáo hàng thủ Tottenham bằng cú sút vọt xả phút 23 nhưng đội khách vẫn chưa thể bừng tỉnh. Phút 24, từ tình huống đá phạt của thủ quân Conor Gallagher phía Chelsea, hậu vệ Chivo Chaloba trong tư thế hoàn toàn trống trải đã đánh đầu đưa bóng nằm gọn trong khung thành của thủ môn Guglielmo Vicario. 1-0 cho Chelsea và tỷ số này được giữ nguyên đến hết hiệp 1 dù chưa phản ánh hết thế trận hoàn toàn nghiêng về phía đội chủ sân Stamford Bridge. Sau giờ nghỉ, Tottenham tổ chức tấn công sắc nét hơn và tạo ra không ít tình huống có thể ghi bàn trước hàng phòng ngự chơi kín kẽ của Chelsea. Tuy vậy, trong khi đội khách chưa tìm được đường vào khung thành đối phương để có bàn san bằng cách biệt, họ tiếp tục phải nhận thêm bàn thua ở phút 72. Cole Palmer có cú sút phạt hết sức nguy hiểm, bóng tìm đúng xà ngang khung thành Tottenham và Nicolas Jackson có mặt đúng lúc để đánh đầu cận thành, nâng tỷ số lên 2-0. Tottenham đến lúc này đã hoàn toàn cam chịu số phận bởi nỗ lực tấn công của họ đều không mang lại hiệu quả. Chiến thắng 2-0 quan trọng này đưa Chelsea lên vị trí thứ 8 trên bảng xếp hạng, duy trì hy vọng cạnh tranh thứ hạng tốt hơn với Man United và Newcastle. Trong khi đó, Tottenham dậm chân ở vị trí thứ 5 và xa dần hy vọng chen chân vào top 4 cùng một suất tham dự Champions League mùa tới. Tại Roma, Bayer Leverkusen rộng cửa vào chung kết Europa League. Bayer Leverkusen kéo dài chuỗi bất bại ấn tượng sau chiến thắng trước Roma ở bán kết lượt đi Europa League 2023 đến 2024 diễn ra vào rạng sáng 3 đến 5 giờ Việt Nam. Sau khi hoàn thành chức vô địch Bundesliga, Bayer Leverkusen còn một trận chung kết cúp quốc nội và đã vào đến bán kết Europa League. Giấc mơ ăn ba có vẻ rất khả thi khi họ đánh bại đối thủ khó chịu AS Roma ở lượt đi ngay trên sân Stadio Olimpico. Đáng nói là trên sân nhà, đội bóng Italia chỉ mới thua 1 trong 25 trận mùa này. Đại diện nước Đức thi đấu rất tự tin. Phút 28, tận dụng sai lầm của Kadorp, Alex Grimado giành bóng ở rìa vòng cấm và chuyền cho Florian Wirtz dứt điểm tinh tế mở tỷ số cho Leverkusen. Nếu tận dụng cơ hội tốt hơn thì có lẽ đội khách đã nới rộng cách biệt trong hiệp 1. Roma chỉ có một cú sút trúng đích trong hiệp 1 của Romelu Lukaku. Sang hiệp 2, Bryan Christen và cầu thủ vào sân thay người Tammy Abraham đã mang lại sự tích cực cho hàng công, nhưng Roma vẫn không thể đe dọa khung thành của đội bóng nước Đức. Phút 73, Andrich quan sát có khoảng trống và thực hiện cú sút đẹp mắt vào góc xa từ cự ly 25m. Leverkusen kiểm soát thế trận và xứng đáng có được bàn thắng thứ 2. Với tỷ số chung cuộc 2-0, thầy trò Xabi Alonso nối dài chuỗi trận bất bại lên con số 47. Die Squadron hiện bất bại cả 11 trận Europa League mùa này. Tuần sau, hai đội sẽ tái đấu tại Đức để giành một vé đến trận chung kết ở Dublin gặp Atalanta hoặc Marseille. Ở trận bán kết Europa League West còn lại, Marseille hòa Atalanta với tỷ số 1-1.